COVID-19 hôm nay, ca mắc mới xuất hiện ở 43 tỉnh thành, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giảm. Ngày 7 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 4.147 ca mắc COVID-19 tại 43 tỉnh thành. Trong đó các tỉnh phía Nam tín hiệu vẫn rất tích cực khi ca mắc xuống thấp. Tính từ 17 giờ ngày 6 tháng 10 đến 17 giờ ngày 7 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.150 ca nhiễm mới. Trong đó 3 ca nhập cảnh và 4.147 ca ghi nhận trong nước, giảm 209 ca so với ngày trước đó tại 43 tỉnh, thành phố. Có 1.986 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.730, Bình Dương, 840, Đồng Nai, 589, An Giang, 186, Tây Ninh, 84, Long An, 84, Kiên Giang, 83, Tiền Giang, 56, Khánh Hòa, 51, Đồng Tháp, 45, Đắk Lắk, 36, Cà Mau, 36, Bình Thuận, 32, Cần Thơ, 30, Hậu Giang, 30, Hà Nam, 24, Quảng Trị, 22, Bạc Liêu, 22, Trà Vinh, 21, Bà Rịa, Vũng Tàu, 19, Đắk Nông, 14, Quảng Bình, 13, Quảng Ngãi, 13, Gia Lai, 13, Ninh Thuận, 11, Vĩnh Long, 10, Bến Tre, 10, Kon Tum, 9, Thanh Hóa, 5, Hà Tĩnh, 4, Quảng Nam, 4, Nam Định, 4, Yên Bái, 3, Hà Nội, 3, Bình Phước, 2, Bình Định, 2, Phú Yên, 1, Đà Nẵng, 1, Nghệ An, 1, Bắc Ninh, 1, Vĩnh Phúc, 1, Phú Thọ, 1, Bắc Giang, 1. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 826.837 ca nhiễm, đứng thứ 43 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 8.399 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 822.238 ca, trong đó có 753.309 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 10 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình, Lào Cai, có 9 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 405.184, Bình Dương 219.652, Đồng Nai 53.140, Long An 33.099, Tiền Giang 14.359. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.402 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 758.488 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.605 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.769, thở oxy dòng cao HFNC 911, thở máy không xâm lấn 157, thở máy xâm lấn 745, ECMO 23. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 120 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 92, Bình Dương 19, Đồng Nai 3, Cần Thơ 2, Bến Tre 1, Tiền Giang 1, Đắk Nông 1, Long An 1. Ngoài ra, bổ sung 5 ca tử vong tại Ninh Thuận trong thời gian trước đó. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 131 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 20.223 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 6 tháng 10 có 1.086.638 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 49.254.925 liều, trong đó tiêm một mũi là 36.448.527 liều, tiêm mũi 2 là 12.806.398 liều.